lại với Lisa Channel và hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với một quyển sách mới nha. Quyển sách này có một cậu bé đang khóc nhè nè và có vẻ như là răng của cậu bé đã có vấn đề rồi nè. Wow, có rất là nhiều những cái mảng bám đang bám trên răng của cậu bé và răng của cậu bé thì có vẻ cũng đã bị đau rồi nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ lấy những cái mảng bám này ra nha. Những mảng bám này đó chính là những cái thức ăn mà chúng ta ăn hàng ngày nè. Đó là thịt nè, rau nè, sô-cô-la nè, kẹo nè. Và bây giờ chúng ta đang giúp cậu bé lấy hết những cái mảng bám này ra nhé. Và trang tiếp theo thì chúng ta sẽ lấy những cái mảng sâu răng ở bên trong cái răng của cậu bé nha. Khi các em bị sâu răng thì chúng ta cũng sẽ đi nha sĩ và nha sĩ cũng sẽ lấy những cái mảng bị sâu răng giống như vậy nè. Và chị sẽ nhét bông gòn vô bên trong để ngăn không cho răng bị chảy máu quá nhiều nhé. Và để không bị sâu răng nữa thì chúng ta sẽ giúp cho cậu bé đánh răng nhé. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau làm quyển sách của ngày hôm nay nhé. Đầu tiên các em hãy chuẩn bị cho chị 2 trang bìa nè. Đó chính là những cái trang vẽ giống như của chị nha. Các em có thể nhìn theo và vẽ được đúng không nè? Và sau đó thì chúng ta sẽ gắn hai cái trang này lại với nhau bằng cách sử dụng băng keo hoặc là hồ dán tùy theo các em nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ vẽ một cái khuôn mặt bé trai hoặc là bé gái đang khóc nha. Và chúng ta sẽ dán ở ngoài trang bìa bằng cách sử dụng băng keo trong. Như vậy là chúng ta đã dán xong phần trang bìa rồi đúng không nè? Bây giờ chúng ta sẽ vô trang tiếp theo nha. Trang tiếp theo thì chúng ta sẽ vẽ những cái răng nè bằng những đường thẳng và sau đó chúng ta sẽ cắt ra và sử dụng băng keo hai mặt hoặc là hồ dán để dán những cái răng của cậu bé lên nhé. Sau khi đã dán xong hết rồi thì chúng ta sẽ quay sang làm những cái mặt bám thức ăn nha. Chúng ta sẽ sử dụng màu để vẽ những cái mảng thịt nè, hoặc là kẹo bánh, sô-cô-la, rau, tùy những cái thực phẩm mà các em thích nhé. Và sau khi vẽ xong rồi thì các em sẽ cắt ra nha và gắn những cái mảng bám thức ăn này vào trong những cái kẽ răng của cậu bé nhé. Và qua trang tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng dao rọc giấy nè. Chúng ta sẽ rọc những cái đường theo hình ngôi sao như vậy nha. Theo hình cái răng của mình. Và chúng ta sẽ vẽ những cái màu xám nè. Những cái mảng sâu răng màu xám hoặc là màu đen tùy theo các em nha. Sau đó chúng ta sẽ cắt ra và nhét vào bên trong cái răng nhé. Và tới trang cuối cùng thì chúng ta sẽ làm một cái bàn chải nhỏ bằng bông xốp nha, cái bông lau bạc của các em đó. Và chúng ta sẽ dán lại như vậy là đã làm xong rồi nè. Các em có thể
làm răng dơ bằng cách là vẽ những cái bút màu lên nhé. Như vậy là chúng ta đã làm xong quyển sách của ngày hôm nay rồi nè, rất là dễ đúng không nè? Vậy bây giờ các em hãy làm thử ngay cho mình một quyển sách giống như vậy nha. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.